Ban đầu, chúng tôi định thu dọn đồ đạc ở vùng thảo nguyên rộng lớn, để chuẩn bị rời khỏi khu vực không người này, nhưng đột nhiên lại phát hiện, tiểu yêu nữ nhỏ thuộc giáo phái Bái Hỏa đang vướng vào cuộc xung đột với phái Côn Lôn. Gã đạo sĩ Lôi Thôi kia dường như đã bị mê hoặc bởi cô gái yêu này, hắn ta cứ nằng nặc đòi phải đi xem cho bằng được. Vì tình yêu của gã đạo sĩ, nhóm lão lục của chúng tôi cũng quyết theo cùng. 3 người chúng tôi dẫn đầu đến nơi mà Ca San đã nói. Khi chúng tôi từ trên cao nhìn xuống, thì thấy hai phe đang đối đầu với nhau. Đối diện với cô gái yêu là hơn 20 người mặc đạo bào trắng. Hẳn đây là những người thuộc phái Côn Lôn. Môn phái Côn Lôn được xem là tổ tiên của Long Mạch Hoa Hạ, những nơi linh khí phong phú trong vùng đất của họ còn mạnh hơn cả phái Mao Sơn. Vì thế, các tu sĩ của phái Côn Lôn được linh khí ưu ái, vì vậy mà cao thủ ở môn phái của họ cũng xuất hiện không ngừng. Tiểu yêu nữ tà đạo lại dám đặt chân vào địa phận Côn Lôn của chúng ta. Hôm nay, bất kể thế nào, thì chúng ta cũng không thể để quý vị rời khỏi đây. Đạo sĩ hôi hám, tránh đường đi. Người ta thường nói chó khôn không chắn đường. Chúng tôi đâu gây sự với quý vị, sao lại cản đường chúng tôi? Nếu không đi, chúng ta sẽ hạ hết người của phái Côn Lôn này. Giáo phái tà giáo, ai gặp cũng sẽ phải tiêu diệt. Các ngươi còn cần lý do gì nữa không? Lão đạo sĩ này thật là ngang ngược, hôm nay dám động vào một sợi tóc của ta, thì mẹ ta ngày khác sẽ san bằng phái Côn Lôn của các người. Ha ha ha, những giáo phái nhỏ bé như Bái Hỏa chẳng đáng lọt vào mắt phái Côn Lôn của chúng tôi. Ngươi không sợ bị trừng phạt vì cái miệng hỗn xược của mình sao? Ngoan ngoãn quỳ xuống chịu tội, biết đâu còn giữ được mạng sống. Nói nhiều với kẻ sắp chết đâu có ích gì, nhất định phải tiêu diệt bọn chúng. Thưa tiểu chủ, những đạo sĩ phái Côn Lôn này thật không ra gì, đừng phí lời với bọn chúng, tiêu diệt hết đi. Lão đạo sĩ nọ cũng trầm mặt lại, sau đó nhóm đạo sĩ nọ lập tức nhanh chóng tản ra, bao vây chặt nhóm người Bái Hỏa giáo. Nhìn tình hình sắp đánh nhau đến nơi rồi, tôi liếc nhìn gã đạo sĩ Lôi Thôi bên cạnh, hắn không biết nhặt được từ đâu ra một món pháp khí và đang cầm sẵn trong tay chuẩn bị tiến lên làm anh hùng cứu mỹ nhân. Thanh kiếm gỗ lôi kích của hắn quá nổi bật, rất dễ bị nhận ra là đệ tử của phái Mao Sơn. Khi ra ngoài hành tẩu thì thân phận đều do tự mình tạo dựng. Đã vậy, đạo sĩ Lôi Thôi này còn vì vợ tôi mà đã liều mạng giành yêu quái, vậy thì tôi cũng phải liều mạng giúp hắn, bất kể đúng sai. Tôi dĩ nhiên đứng về phía huynh đệ của mình. Kim Tôn sứ giả là người nóng tính, một lời không hợp liền lao về phía những lão đạo phái Côn Lôn đối diện, vũ khí của lão đạo giơ ra nghênh đón. Kim Tôn sứ giả quả thật là người luyện ngoại công, thân thể cứng như sắt thép, giao thương không đâm xuyên, cảm giác hắn dường như không có điểm yếu, đánh thế nào cũng không hạ được. Ngay lập tức, hai bên giao chiến ác liệt, tiểu yêu nữ nhắm thẳng mục tiêu rõ ràng, lao thẳng về phía lão đạo đang cầm đàn cổ, nhưng lão đạo ấy chỉ khẽ mỉm cười điềm nhiên. Sau đó lão đạo liền đặt cây cổ tranh lên hai đầu gối, một khúc nhạc đứt ruột gan, khắp thiên hạ đâu tìm tri âm. Lão gảy mạnh dây đàn một cái, ngay khi tiếng đàn vang lên, tứ phía vang vọng không dứt, tiếng vọng liên miên không ngừng chấn động, khiến màng tai tôi cũng ong ong, thậm chí ngay cả việc hô hấp cũng trở nên nặng nề. Nhưng đối với những người phái Côn Lôn thì hình như không bị ảnh hưởng nhiều, ngược lại, những người Bái Hỏa giáo rõ ràng cảm thấy rất khó chịu, ai nấy mặt mày đều tái nhợt, trông bọn họ như bị trúng độc vậy. Trời ơi, lão đạo này quả thực lợi hại. Hơn nữa, ngay khi tiểu yêu nữ tiếp cận, tiếng đàn của lão đạo liền hóa thành luồng khí thực chất, như những lưỡi dao đâm thẳng vào tiểu yêu nữ. Tiểu yêu nữ dùng song đao để đỡ, nhưng vẫn bị đánh văng ra ngoài. Có thể thấy rõ ràng, vết thương của tiểu yêu nữ vẫn chưa hồi phục hoàn toàn, vì thực lực của cô ấy còn lợi hại hơn rất nhiều so với bây giờ. Ngay cả Kim Tôn sứ giả, một võ giả bất khả xâm phạm, cũng bị đánh bật lùi một đoạn. Ngay sau đó, lão đạo lại khảy lên một khúc đứt ruột, hàng loạt lưỡi dao bay loạn khắp nơi. Những người Bái Hỏa giáo, ai bị luồng khí đàn đánh trúng thì lập tức bị chặt làm hai khúc, ngay cả tiểu yêu nữ cũng bị đánh lùi liên tiếp. Lúc này, thủy thôn cũng tạo ra một đợt nước để phản đòn. Khi tôi nhìn gã đạo sĩ Lôi Thôi bên cạnh thì có cảm giác hắn như muốn lao ngay lên. Đúng lúc đó, tiếng đàn của lão đạo vang lên, những người tham chiến lập tức xông vào chém giết. Lúc này tiểu yêu nữ cũng ngay lập tức bị bao vây bởi vài người. Thật không ngờ, các lão đạo phái Côn Lôn lại dám cùng nhau đối phó với một cô gái. Đúng lúc tiểu yêu nữ hơi đuối sức thì một lão đạo bất ngờ lao lên đâm một kiếm, nhắm thẳng vào chỗ hiểm của cô. Tiểu yêu nữ hoảng hốt quất roi ra, kéo chân một lão đạo khác, làm người phái Côn Lôn đâm trúng chính đồng đội mình, mũi kiếm xuyên thẳng qua người đồng môn, khiến người kia ngã gục xuống và chết ngay tại chỗ. Khoảnh khắc đó, người phái Côn Lôn la lớn, kính minh sư huynh, mọi người hãy tiêu diệt hết bọn tà giáo này. Sau đó người phái Côn Lôn lập tức trở nên điên cuồng, vì người vừa rồi họ giết lại chính là đồng đội. Lúc này lập tức cảnh tượng trở nên hỗn loạn, tiểu yêu nữ bị bao vây kín kẽ. Thấy cảnh đó, gã đạo sĩ Lôi Thôi càng lo lắng. Lão La, chúng ta có cần ra tay không? Đợi thêm chút nữa xem sao. Dù danh tiếng của Bái Hỏa giáo không tốt, nhưng ta cũng chưa từng nghe nói họ làm gì trái với đạo lý và vi phạm thiên lý. Phái Côn Lôn hành động mà không phân rõ đúng sai, lại ra tay tiêu diệt hết cả nhóm này, thực sự là không thể chấp nhận được. Khi chúng tôi nhìn về phía đó, thì cô ấy đã bị đánh văng ra ngoài, người đầy vết kiếm và vết thương. Khi tôi cảm giác tiểu yêu nữ sắp mất mạng, thì may mắn thay lúc đó có người đỡ lấy nhát kiếm chí mạng. Sau đó,
Tiểu yêu nữ nhanh chóng hô lớn rút lui, nghe theo lời kêu gọi của cô ấy, người của Bái Hỏa giáo lập tức quay đầu rút lui, nhưng người phái Côn Lôn vô cùng phẫn nộ, họ dường như quyết không để tiểu yêu nữ và nhóm này sống sót, mà tiếp tục truy kích không ngừng. Nếu tiểu yêu nữ và nhóm của cô ta có thể chạy thoát thì chúng tôi sẽ không cần phải ra tay, nhưng sự việc nhanh chóng thay đổi. Đột nhiên, một lão đạo cầm bút phán quan xuất hiện từ bên cạnh. Sư huynh Đơn Thần Tử, khi ta nhận được truyền âm phù của huynh thì liền vội vã mang người đến đây để tiếp viện, xem ra ta đến đúng lúc rồi. Tiểu yêu nữ này đã giết một đồng môn của chúng ta, dù thế nào cũng không thể để cô ta sống sót rời khỏi đây. Sau đó tôi liếc nhìn sang Kasan và hỏi, Kasan, người cầm bút phán quan đó, nhìn cũng rất mạnh, ngươi có biết họ là ai không? Trước đây ta từng tiếp xúc với phái Côn Lôn và cũng đã từng cùng họ tiêu diệt Học Linh giáo. Thời kỳ mạnh nhất của phái Côn Lôn, họ có những cao thủ địa tiên cảnh ngự trên Côn Lôn Tự, gồm Mộc Cơ Tử, Ngọc Huy Tử, Ngọc Thanh Tử và Ngọc Hằng Tử. Có lẽ hắn ta cũng rất mạnh, chỉ cần cao thủ địa tiên cảnh không ra tay thì chúng ta vẫn còn cơ hội. Hiện tại, tiểu yêu nữ đã bị bao vây, nên giờ chúng ta phải tìm cách giúp họ thoát thân. Hai vị đại ca, các ngài muốn ta đánh ai thì ta sẽ đánh người đó. Kasan, đừng nóng vội như thế, lần này chúng ta chỉ đến để cứu người, tuyệt đối đừng hạ sát những người phái Côn Lôn. Nếu giết người thật thì chúng ta sẽ không còn đường lui, nhớ chưa? Được, lần này không giết người, nhưng cho dù chúng ta cùng xông lên thì vẫn chưa chắc có thể đối phó với những lão đạo phái Côn Lôn này, chúng ta phải nghĩ cách tìm lối thoát mới được. Hơn nữa, hai lão đạo cầm đàn và cây phán quan đó có vẻ rất mạnh. Vậy giờ thế này nhé, lão La và Kasan lúc đó hãy đi kìm chân để bảo vệ tiểu yêu nữ, còn tôi sẽ bố trí một pháp trận trên tuyết ở ngay bên cạnh. Mọi người chỉ cần hướng tiểu yêu nữ chạy về phía pháp trận của tôi, đến lúc đó tôi sẽ dùng pháp trận chặn bọn chúng lại. Pháp trận này ít nhất cũng có thể giữ chân bọn chúng trong vòng nửa tiếng. Trong nửa tiếng đó thì chúng ta có thể thừa thời gian để chạy thoát. Ngô ca, cách này không tệ, quả nhiên chúng ta vẫn có cơ hội giúp họ thoát thân. Lúc này, bên kia đã giao chiến lại, tiểu yêu nữ lập tức bị người cầm bút phán quan đánh văng ra bởi một đòn vô cùng mạnh, hơn nữa còn bị dính một vết thương nghiêm trọng. Hiện giờ chúng tôi không thể đợi thêm nữa, đạo sĩ Lôi Thôi cũng lập tức lao ra, tôi cũng vội lấy ngũ hành lệnh kỳ ra để bố trí pháp trận. Thời gian cấp bách nên tôi chỉ có thể lập một pháp trận tạm thời để cản trở. Ngay khi tôi vừa hoàn thành bố trí thì đạo sĩ Lôi Thôi cũng bị đánh văng ra, sau đó tôi vội vàng dịch chuyển đến bên cạnh tiểu yêu nữ và kéo cô ấy sang phía bên kia của pháp trận rồi nói, chạy mau. Ánh mắt cô ấy đột nhiên có chút bất ngờ, mặc dù tôi đã che mặt nhưng qua giọng nói hẳn cô ấy biết chúng tôi là ai. Các vị làm sao lại đến được đây? Là lão là nhất quyết muốn đến cứu cô, dù tôi có ngăn hắn cũng không được, nên giờ chúng tôi chỉ còn cách liều mạng thôi. Nghe xong những lời này, ánh mắt của tiểu yêu nữ ngay lập tức nhìn về phía đạo sĩ Lôi Thôi, ánh mắt cô ấy không khỏi trở nên phức tạp hơn. Lúc này, Đơn Nguyên Tử đã khiến đạo sĩ Lôi Thôi bị đẩy lùi vài bước, vì đạo sĩ Lôi Thôi cầm thanh kiếm sắt bình thường nên không thể phát huy thực lực thực sự, nhưng nhờ có Kasan tấn công bất ngờ mà cũng giảm bớt phần nào gánh nặng. Trong khoảnh khắc Đơn Nguyên Tử và đạo sĩ Lôi Thôi giao đấu thì Kasan xuất hiện và chém một nhát vào chân Đơn Nguyên Tử. Tuy nhiên, rất nhanh Kasan lại lẩn vào hư không, nhưng hành động của Kasan dường như khiến hắn phải suy ngẫm. Tôi nghĩ hắn đã bắt đầu nghi ngờ Kasan, vì trong cả Hoa Hạ, người có thể sử dụng kỹ năng lẩn vào hư không như vậy chỉ đếm trên đầu ngón tay. Hiện tại, thế cục đã nghiêng hẳn về một phía, bây giờ làm thế nào để đưa đạo sĩ Lôi Thôi ra ngoài mới là một vấn đề nan giải. Hiện tại lão La đang bị cao thủ phái Côn Lôn cầm chân, tôi phải nghĩ cách dẫn cậu ấy đến chỗ pháp trận này. Ngay sau đó, tôi tung hết thủ đoạn ra và liên tục tấn công loạn xạ từ mọi phía. Điều này khiến đám người phái Côn Lôn bị bất ngờ, sự chú ý của họ hoàn toàn bị chi phối bởi các đòn đánh của tôi. Nhờ đó, đạo sĩ Lôi Thôi mới có cơ hội thoát khỏi vòng vây và chạy về phía tôi. Lão La, anh đưa tiểu yêu nữ đi trước, tôi sẽ chặn họ lại. Nếu tôi đi, làm sao cậu giữ chân chúng được? Đừng lo cho tôi, một lát nữa Tiểu Béo và nhóm của Cốc đại ca cũng sẽ đến. Cô Lý bị thương nặng rồi, không thể chiến đấu thêm nữa, anh đưa cô ấy ra ngoài trước, nếu không chẳng ai thoát được đâu. Đúng lúc này, công phu của tôi chạy một vòng trở lại, nhưng mấy mảnh vảy trên người nó cũng đã bị đánh rụng. Thấy vậy, đạo sĩ Lôi Thôi vội kéo tiểu yêu nữ lên lưng công phu, sau đó tôi lập tức dặn dò công phu không được quay đầu, cứ chạy thẳng về phía đông. Nói xong, công phu liền chở tiểu yêu nữ chạy mất hút. Thực ra tôi để đạo sĩ Lôi Thôi và tiểu yêu nữ rút lui cùng nhau là muốn tạo cơ hội cho họ có không gian riêng, nhưng chẳng mấy chốc, đám đạo sĩ khác đã lao đến. Lúc này, đội hỗ trợ của nhóm lão Lục cũng đến, với màn bắn vạn thanh kiếm của Chỉ Lãng là đã có thể chặn được phần lớn kẻ địch. Cùng lúc đó tôi cũng tung ra vạn mũi băng sắc bén. Lúc này Kim Tôn dường như nhận ra chúng tôi, bởi vì chiêu thức của tôi đã từng xuất hiện trước mặt họ. Sau đó, Kim Tôn và Thủy Tăng dẫn những người còn sống chạy về phía chúng tôi, nhưng lão đạo cầm đàn quá mạnh mẽ, một khúc nhạc can tràng đoạn đã phá hủy hoàn toàn một đội hình của chúng tôi. Thấy vậy, tôi lập tức tung ra 3 cỗ băng giáp khổng lồ để đánh trả địch. Đoàn lão Lục và mọi người, giờ hãy nhanh chóng chạy về phía đông. Vừa nói xong, chúng tôi lập tức chạy. Khi tất cả đã vào trong, thì tôi lập tức kết ấn mở pháp trận. Ngay lập tức, một làn sương mù dày đặc bốc lên. Đây là một trận pháp sương mù. Pháp trận này bọn chúng phải phá hủy nó thì mới qua được, ít nhất cũng phải mất hơn nửa giờ để hoàn thành những việc này. Sau đó tôi lập tức hướng về phía mà lão La vừa đi để đuổi theo. Khi chúng tôi chạy liền một mạch khoảng 7-8 dặm,
thì lúc này bên tai bỗng vang lên giọng nói của Kasan, Ngô ca, đi theo tôi đi. Sau đó bóng dáng của Kasan xuất hiện ngay trước mặt tôi theo Kasan bước nhanh thì chẳng mấy chốc đã đến một nơi ẩn khuất bên núi, phát hiện ra tiểu yêu nữ và nhóm người của Kim Tôn đều ở đó. Khi sứ giả của Kim Tôn thấy tôi, liền vội vàng tiến lên chắp tay cảm tạ, vị huynh đệ này, trước đây đã có nhiều điều không phải, mong ngài rộng lượng bỏ qua cho, lần này xin đa tạ các vị đã cứu mạng, ơn này phái Hỏa giáo chúng tôi nhất định sẽ không bao giờ quên, đừng nói nhiều nữa, pháp trận mà tôi bố trí không thể cản họ được lâu, giờ không phải lúc nghỉ ngơi, mọi người mau chạy đi. Chạy được bao xa thì chạy, tuy nhiên, theo lời của Kasan thì thực lực tổng thể của phái Tây Bắc Côn Luân cũng không kém gì so với Mao Sơn Tông và Long Hổ Sơn, toàn bộ tu sĩ của phái Côn Luân ước tính có đến hơn 1000 người, nếu một nửa trong số họ truy đuổi chúng ta thì cũng đủ để tiêu diệt hoàn toàn nhóm của chúng ta. Lúc này, lão La đứng ngay bên cạnh tiểu yêu nữ, vẻ mặt nghiêm trọng, hắn nhìn tôi và nói, Ngô lão lục, người của phái Côn Luân chắc chắn sẽ đuổi theo chúng ta, bọn họ đông người, chúng ta không thể chạy mù quáng được, nếu không việc bị họ đuổi kịp chỉ là sớm muộn mà thôi, chúng ta cần phải nghĩ ra một kế hoạch chu toàn, cậu có ý kiến gì không? Tôi không có, nên mới hỏi anh đây này, anh vốn là người nhiều mưu mẹo, ai chẳng biết anh là quân sư quạt mo của chúng ta, mọi người cùng nghĩ cách đi, nhiều người thì sức mạnh sẽ lớn hơn. Lúc này, tiểu yêu nữ ho nhẹ vài tiếng, lại nôn ra một ngụm máu, lão La liền như một kẻ tay chân thân cận, lấy từ người ra một lọ đan dược của tiệm thuốc họ Tiết, và đưa cho cô ấy, đây, cô cầm lấy đi, thuốc của tiệm họ Tiết rất hiệu nghiệm, mỗi ngày một viên, với vết thương của cô thì dự tính trong vòng 1 tuần là có thể hồi phục. Đạo trưởng La, các ngài đã giúp chúng tôi rất nhiều rồi, thuốc này thực sự rất tốt, nhưng nhận nó thật khiến tôi rất áy náy. Giờ là lúc nào rồi? Chúng ta hiện giờ như những con châu chấu trên cùng một dây, nếu cô rơi vào tay bọn họ thì chúng tôi cũng không chạy thoát được, nếu không muốn trở thành gánh nặng của chúng tôi thì mau nhận lấy thuốc đi. Nghe những lời này, tiểu yêu nữ không thể không nhận thuốc, cô ấy cảm kích nhìn đạo sĩ Lôi Thôi, rồi xin lỗi và nhận lấy lọ đan dược. Đạo sĩ Lôi Thôi, kẻ thường ngày keo kiệt, nếu ai muốn chiếm lợi từ hắn thì còn khó hơn lên trời. Đan dược của tiệm thuốc họ Tiết đối với hầu hết tu sĩ mà nói đều là bảo vật vô cùng quý giá, ấy vậy mà hắn lại tặng cả một lọ thuốc, bảo không có ý gì với tiểu yêu nữ thì ngay cả ma quỷ cũng không tin nổi. Đạo trưởng La, chúng ta chỉ là những người gặp nhau tình cờ, trước đây còn có chút ân oán, vậy mà vì chúng tôi, đạo trưởng đã phải đắc tội với phái Côn Luân, thực sự là không đáng. Lần này chúng tôi bại trận, coi như nợ ân tình của đạo trưởng một ân huệ lớn, thật sự không biết phải làm sao để trả. Thôi đừng nói vậy, mọi người đều là người trong giang hồ, gặp nhau là có duyên, trước đây cùng đối phó với yêu tinh Tuyết Báo, chúng ta cũng đã vào sinh ra tử với nhau, sau đó, cô cũng không để sứ giả của Kim Tôn xuống tay tàn sát chúng tôi, điều đó đủ thấy cô là người nhân nghĩa. Phái Côn Luân ỷ thế ức hiếp người, không phân rõ phải trái đã muốn giết các cô, chúng tôi đương nhiên phải rút đao tương trợ mới xứng đáng là đấng nam nhi. Ôi chao, tôi nghe tên đạo sĩ Lôi Thôi này nói mà đầy hào khí, nếu tôi là con gái thì chắc cũng bị lời nói của hắn mê hoặc mất rồi. Đạo trưởng La, ngài thật cao thượng, ân này, bái Hỏa giáo chúng tôi sẽ ghi nhớ, sau này nếu có cơ hội, chúng tôi nhất định sẽ báo đáp xứng đáng. Lý cô nương nói quá lời rồi, chỉ là chuyện nhỏ mà thôi, tuy nhiên, tôi có điều không rõ, mong cô nương giải đáp. Đạo trưởng La cứ hỏi tự nhiên, xin hỏi, các vị và phái Côn Luân rốt cuộc có mối thù gì? Tại sao họ vừa nhìn thấy người của bái Hỏa giáo lại muốn giết sạch? Trên giang hồ, tại sao mọi người đều gọi bái Hỏa giáo là tà giáo? Đây cũng là điều mà chúng tôi luôn muốn biết. Nghe vậy, tiểu yêu nữ thở dài và nói, hơn 100 năm trước, vùng Tây Bắc này không phải chỉ có mỗi phái Côn Luân thống trị, bái Hỏa giáo chúng tôi cũng từng có chỗ đứng. Thời đó, Thánh giáo Bại Hỏa được tiếng tốt lẫn tiếng xấu, đã làm nhiều việc thiện nhưng cũng không ít điều ác, không hiểu vì sao giáo chủ đời trước của chúng tôi và phái Côn Luân lại nảy sinh thù oán, dẫn đến hai bên đại chiến kịch liệt. Kết quả, Bại Hỏa giáo chúng tôi thua trận, bị đẩy khỏi vùng Tây Bắc, phải lưu lạc đến vùng Tây vực phía Tây Côn Luân. Từ đó, chúng tôi rất ít khi đặt chân trở lại Tây Bắc. Sau khi đuổi chúng tôi đi, phái Côn Luân đã tuyên truyền khắp nơi rằng Bái Hỏa giáo là tà giáo, ai cũng phải tiêu diệt. Tiếng xấu ấy lan truyền mãi, đến giờ vẫn chưa thể thay đổi. Nhìn mọi người trò chuyện mà quên mất chúng tôi vậy. Đạo trưởng La, việc này để sau hãy nói, hiện giờ điều quan trọng là làm sao để thoát thân, nếu không, người của phái Côn Luân sẽ đuổi kịp mất. Ngô ca, tôi có một cách có thể giúp thoát thân. Ai ra, Nguyên không lại có ý tưởng à? Bảo bối Nguyên không, nói nhanh đi. Lúc chúng ta đến đây, đã đi qua một nơi gần núi Bia Thạch, vị trí địa lý rất thuận lợi, rất thích hợp để bố trí một trận pháp cửu tự liên hoàn. Chúng ta có thể đến đó trước, sau đó tôi, Ngô ca và đạo trưởng La cùng nhau bố trí trận pháp cửu tự liên hoàn, rồi để cô Lý dẫn nhóm người của Bại Hỏa giáo làm mồi nhử, dẫn dụ người của phái Côn Luân vào trận pháp. Đến lúc đó, chúng ta kích hoạt trận pháp, nhốt người của phái Côn Luân trong đó. Trận cửu tự liên hoàn này chính là trận pháp liên tiếp nối liền nhau, việc phá giải rất phức tạp, dù cho đối phương có thể phá được thì cũng phải mất 7-8 canh giờ. Đến lúc đó, chúng ta đã bỏ xa họ một khoảng rất dài rồi. Nguyên không, kế sách này của cậu không tệ, thật là ngày càng cao tay. Chúng ta dường như đều thấy ý tưởng của Nguyên không rất khả thi. Sau đó, chúng tôi lập tức nhanh chóng di chuyển. Vào nửa đêm,
cuối cùng đã đến được nơi Nguyên không nói. Trận cửu tự liên hoàn này thực ra không quá nguy hiểm, cũng không đe dọa đến tính mạng. Đặc điểm lớn nhất là khó phá giải, ngay cả người bày trận giải cũng phải mất vài giờ, huống chi là người bị kẹt trong trận pháp. Chúng tôi không chần chừ một phút giây nào, bắt đầu bày trận ngay lập tức. Cùng lúc đó, mọi người đặt các vật trận vào đúng vị trí. Nếu 3 người cùng nhau bày trận cửu tự liên hoàn thì dễ dàng hơn nhiều. Dù vậy, chúng tôi cũng mất 2-3 giờ để hoàn thành trận pháp này. Sau đó, chúng tôi lấy một ít đồ ăn ra để bổ sung sức lực, nhưng chưa ăn được bao lâu thì Kasan đột nhiên xuất hiện trở lại. Người của Đan thần tử và Đan nguyên tử đều đã đến. Họ còn dẫn theo hơn 30 đạo sĩ phái Côn Lôn, cách đây chưa đầy 3 dặm. Giờ phải làm sao? Tiếp tục theo kế hoạch ban đầu, chúng tôi tìm một nơi kín đáo để ẩn nấp. Cô Lý, cô dẫn người của Bái Hỏa giáo, dụ người của phái Côn Lôn vào sâu trong trận pháp. Đến lúc đó tôi sẽ đến hỗ trợ các cô. Những người của Bái Hỏa giáo theo tôi. Khoảng 7-8 phút sau, người của phái Côn Lôn ào ạt lao tới. Những người của Bái Hỏa giáo ở đó chống trả. Không ổn rồi, chúng ta bị phát hiện rồi, anh em, mau chạy đi. Cô gái nhỏ của Bái Hỏa giáo cũng rất biết diễn, lập tức dẫn mọi người của Bái Hỏa giáo chạy thẳng vào sâu trong trận pháp. Nhìn thấy những đạo sĩ kia đang dần tiếp cận cô ấy, khi thấy đám người kia ngày càng tiến gần hơn, đồng thời cũng tiến vào phạm vi đã định trước của chúng tôi. Đến lúc rồi, Ngô lão lục, bắt đầu trận pháp đi. Tuy nhiên, khi tôi vừa mới khởi động trận pháp, một cảnh tượng bất ngờ đã xảy ra. Những người của phái Côn Lôn chỉ mải mê truy đuổi cô gái nhỏ, một nhóm người ồ ạt đuổi theo cô gái nhỏ và những người khác. Chúng tôi trốn sau tảng đá, chờ đám đạo sĩ phái Côn Lôn tiến vào trong trận pháp. Tôi lập tức dùng 2 tay niệm chú khởi động trận pháp, đồng thời Nguyên Không và La đạo sĩ cũng bắt đầu trận pháp. Trận cửu tự liên hoàn phải có nhiều người cùng lúc kích hoạt. Trong chớp mắt, sương mù trắng cuồn cuộn bốn phía. Bỗng nhiên, một lão đạo cảm thấy không ổn, dừng lại và hô lên, không hay rồi, chúng ta đã trúng kế, ở đây có trận pháp, nhanh rút lui. Nhưng đã quá muộn, trận sương mù chỉ là tầng trận pháp đầu tiên, đã khiến những lão đạo phái Côn Lôn lạc hướng. Trước đó, chúng tôi đã dặn cô gái nhỏ rằng, sau khi trận pháp khởi động, họ không nên di chuyển. Tôi nhanh chóng dẫn họ ra khỏi lối thoát. Nguyên Không còn cẩn thận lấp kín lối thoát đó. Nguyên Không vốn là đệ tử của Đan Tăng Phương Nam, khi phối hợp với tôi, đệ tử của vua Phong Thủy, thì việc bày trận rất chắc chắn. Nhưng bây giờ chúng tôi không có thời gian dừng lại. Sau khi tôi gặp lại nhóm cô gái nhỏ và La đạo sĩ, tôi vội nói, mau rời đi, chúng ta phải tận dụng thời gian này để thoát thân, không chừng phái Côn Lôn sẽ có viện binh đến. Chân thành cảm tạ sự giúp đỡ của các vị lần này, ân tình lớn này tôi không dám quên. Sau này, nếu cần sự trợ giúp từ người của Bái Hỏa giáo, các vị cứ việc lên tiếng. Tiểu thư, đừng khách sáo, sau này chúng ta là bạn bè, giúp đỡ lẫn nhau là lẽ đương nhiên. Đúng vậy, chúng ta là bằng hữu. Lúc này, tôi nhận ra cô gái nhỏ đang nhìn chằm chằm vào La đạo sĩ. Tôi cảm thấy hai người này có chuyện gì đó. Thôi được rồi, vì mấy lão đạo của phái Côn Lôn đã bị kẹt ở đây, nên chúng ta hãy nhanh chóng rời khỏi vùng hoang vu này, ra ngoài đó sẽ có chỗ ẩn náu. Ngô lão lục nói đúng, chúng ta đi nhanh thôi. Kasan, anh đi trước dò đường, nếu phát hiện có viện binh của phái Côn Lôn, hãy báo trước một tiếng, để chúng ta né tránh. Sau đó Kasan gật đầu rồi biến mất vào hư không. Thưa các vị, lần này chúng tôi đã làm liên lụy đến các vị, khiến các vị đắc tội với phái Côn Lôn. Chặng đường tiếp theo chúng ta nên tách ra mà đi, tránh gây thêm phiền phức cho các vị, điều đó không ổn. Cô đang bị thương, nếu gặp người của phái Côn Lôn, làm sao cô có thể đối phó được với họ? Chúng ta ở cùng nhau mới có hy vọng thoát ra được. Lời của đạo trưởng La đúng đấy, những người này đều rất tinh danh, lại còn canh phòng cẩn mật, đi cùng họ, chúng ta sẽ an toàn hơn nhiều. Sau lời khuyên của Kim Tôn và La đạo sĩ, thì cô gái nhỏ cũng đồng ý nói, đạo trưởng La, cảm ơn thì tôi không nói nhiều nữa, hy vọng sau này mọi người sẽ đến Tây Vực chơi, giáo phái Bái Hỏa của chúng tôi nhất định sẽ tiếp đãi mọi người như khách quý. Vậy thì quyết định thế nhé, chúng tôi nhất định sẽ đến thăm nếu có dịp. Sau đó chúng tôi cả nhóm đi nhanh về hướng Các Nhĩ Mộc. Muốn ra khỏi vùng hoang vu mênh mông này thì vẫn còn một chặng đường rất dài. Sau đó chúng tôi đi liền 3 ngày, không dám nghỉ chân quá lâu trên đường. Nhưng đến tối ngày thứ 3, Kasan, người luôn đi trước dò đường, bất ngờ truyền tin đến chúng tôi, nói rằng đã nhìn thấy viện binh của phái Côn Lôn, ít nhất có hơn 50 đạo sĩ phái Côn Lôn đang nhanh chóng tiến về phía chúng tôi. Nghe tin này, chúng tôi không dám chần chừ, vội vàng vòng sang một bên để tránh đụng độ trực tiếp với người của phái Côn Lôn. Nhưng sau khi đi vòng được vài giờ, khi chúng tôi chuẩn bị nghỉ ngơi một chút, Kasan bất ngờ sử dụng thuật truyền tin bí mật và nói với tôi, Ngô ca, anh mau dẫn mọi người rút về hướng đông nam. Tôi lại gặp thêm một nhóm viện binh của phái Côn Lôn, vậy thì họ phát hiện ra bằng cách nào? Tôi hỏi, nhưng lần này Kasan lại không trả lời, hiển nhiên cậu ấy đang rơi vào tình thế rất nguy hiểm. Tôi cũng không dám chậm trễ, vội kể lại tình hình của Kasan cho lão đạo sĩ và mọi người. Không thể nào, thuật ẩn thân của Kasan, nếu không phải cao thủ đỉnh cao thì sao có thể phát hiện ra? Chẳng lẽ trưởng giáo phái Côn Lôn đã trực tiếp ra tay? Hiện giờ, chắc chắn Kasan đã bị bao vây bởi kẻ địch, chúng ta phải đi cứu người. Trước đó, Kasan đã từng nói, sư phụ anh ấy có thù với phái Côn Lôn, nếu anh ấy rơi vào tay họ, thì sẽ rất thảm khốc. Lúc này, La đạo sĩ suy nghĩ một chút, rồi lấy ra từ túi báu một bộ đạo bào, và nói với tôi,
Ngô lão lục, cậu mặc bộ đồ này vào rồi đi cùng tôi. Trì Lãng cũng theo tôi hơi bối rối vì không hiểu lão đạo sĩ định làm gì. Cậu định làm gì? Lão La, còn cô Lý và những người khác thì sao? Anh Cốc, anh dẫn họ tiếp tục đi về hướng đông nam, đừng lo cho chúng tôi sẽ nhanh chóng đuổi kịp sau khi cứu Ca San. Đạo trưởng La, chuyện này không ổn đâu, nếu cứu người, chúng tôi, người của Bái Hỏa giáo, không phải kẻ ham sống sợ chết, yên tâm. Không ai trong chúng tôi gặp chuyện gì đâu, mọi người cứ đi trước, tôi đã nói cứu được thì chắc chắn không thành vấn đề, tin tôi đi. Được, đạo trưởng La, mọi người phải cẩn thận nhé. Sau khi quyết định xong, tôi thay đạo bào và cùng lão đạo sĩ lên đường. Lão đạo sĩ nói với tôi và Trì Lãng, Ngô lão lục, Trì Lãng, một lát nữa các cậu không cần nói gì, cứ theo tôi là được, mọi chuyện để tôi lo. Sau đó chúng tôi đi được 2-3 dặm, bất ngờ nhìn thấy phía trước đầy bóng người, họ đều mặc đạo bào trắng. Ước chừng khoảng 30-40 người đang vây quanh một người để giao đấu. Tuy nhiên, một vài đạo sĩ đã bị thương và người bị vây chính là Ca San. Thấy tình hình như vậy, lão đạo sĩ lập tức tăng tốc, vừa lao tới vừa lớn tiếng quát, dừng tay. Giọng của lão đạo sĩ vang lên, tựa như sư tử hống của phái Mao Sơn. Nghe thấy tiếng của cậu ta, những đạo sĩ của phái Côn Lôn đồng loạt quay lại nhìn chúng tôi. Ngươi là ai? Tại hạ là đệ tử của Tùng Hạc chân nhân, phái Mao Sơn, tên là La Chỉ Văn, xin bái kiến các tiền bối phái Côn Lôn. Vừa nói, lão đạo sĩ vừa bước tới, ném tấm lệnh bài của phái Mao Sơn về phía một đạo sĩ lớn tuổi ở phía trước. Vị đạo sĩ đó đón lấy lệnh bài, nắm trong tay cảm nhận cẩn thận, sắc mặt liền thay đổi, rồi ném lại lệnh bài cho lão đạo sĩ. Ngươi là người của phái Mao Sơn, sao lại xuất hiện gần địa phận phái Côn Lôn? Bẩm tiền bối, chúng tôi nhận lệnh trưởng giáo phái Mao Sơn đến vùng hoang vu để rèn luyện bản thân. Đây là tiểu sư đệ của tôi, Trì Lãng, là cháu nội của trưởng lão Hình Đường phái Mao Sơn. Còn đây là Trì Thuận, cháu nội của trưởng lão Truyền Công. Hai đệ còn không mau hành lễ với các tiền bối phái Côn Lôn. Sau đó tôi và Trì Lãng liếc nhau, lập tức cúi người hành lễ trước các đạo sĩ phái Côn Lôn. Lúc đó, một vị đạo sĩ hơn 100 tuổi bước lên vài bước và quan sát chúng tôi từ trên xuống dưới. Ánh mắt ông ấy trong sáng như trẻ con. Tu vi chắc chắn đã đạt đến cảnh giới địa tiên, rõ ràng đây là một vị địa tiên lão luyện, hoặc là trưởng giáo của phái Côn Luân này. Hai người này đều là hậu duệ của danh môn chính phái, là hậu nhân của trưởng lão Mao Sơn Tông, còn ngươi chỉ là một đệ tử nhỏ bé của Mao Sơn Tông. Tại sao lại đi cùng với họ? Chắc là do tiền bối không biết rõ, trưởng giáo của Mao Sơn Tông muốn bồi dưỡng đệ tử để làm trưởng giáo đời sau của Mao Sơn Tông, vì vậy đặc biệt để ta cùng hai vị sư đệ xuống núi rèn luyện, sau này trở về Mao Sơn Tông đều sẽ được giao trọng trách. Lão đạo sĩ nghe vậy thì có phần không tin, nhìn người đạo sĩ Lôi Thôi một cách nghi ngờ, rõ ràng là không quá tin tưởng. Lúc này, tên đạo sĩ Lôi Thôi bắt đầu diễn xuất, sau đó hắn đột nhiên lấy ra chiếc chuông Đông Hoàng, rồi tung nó lên, niệm chú kích hoạt pháp lực, chiếc chuông lập tức phóng to vô số lần, chữ phù hiện lên lung linh, khí thế hùng vĩ, là pháp khí của trưởng giáo Mao Sơn Tông. Trước khi xuống núi, trưởng giáo chân nhân đã đặc biệt truyền lại chiếc chuông này cho đệ tử. Trưởng giáo đối với đệ tử khá coi trọng. Nói xong, đạo sĩ Lôi Thôi thu lại chiếc chuông, ý định của hắn rất rõ ràng, nếu đạo sĩ Lôi Thôi thực sự là trưởng giáo đời tiếp theo của Mao Sơn Tông thì địa vị của hắn sẽ không hề tầm thường. Bất luận ra sao, phái Côn Luân của các người cũng phải nể mặt vị trưởng giáo tương lai của Mao Sơn Tông một chút. Lúc đó, sắc mặt lão đạo sĩ phái Côn Lôn cũng dịu đi phần nào. Đột nhiên, ông ta liền chỉ về phía Ca San, người đang bị bao vây bởi một nhóm đạo sĩ khác, rồi hỏi, vậy còn hắn thì sao? Thằng nhóc này là đồ đệ của Sát Thiên Lý. Sự xuất hiện của hắn trong địa phận phái Côn Luân chắc chắn là để làm những việc phi pháp. Hôm nay, hắn đã rơi vào tay phái Côn Luân thì tuyệt đối không thể để hắn sống mà rời đi. Hiểu lầm, tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Tiền bối, thực lòng mà nói, người này đúng là đồ đệ của Sát Thiên Lý, tên là Ca San, nhưng hắn cũng là bạn thân của trưởng giáo Mao Sơn Tông chúng tôi. Lần này đến vùng Tây Bắc hoang vu, trưởng giáo lo lắng ba người trẻ tuổi chúng tôi sẽ gặp nguy hiểm nên đã đặc biệt cử Ca San đi cùng để bảo vệ chúng tôi an toàn. Vừa rồi, hắn luôn đi phía trước dò đường cho chúng tôi, không hiểu sao lại đụng độ với các tiền bối phái Côn Luân. Thật đúng là nước lớn cuốn trôi Miếu Long Vương, người trong nhà không nhận ra nhau. Mặc dù đạo sĩ Lôi Thôi đã hết sức cố gắng bảo vệ Ca San, nhưng Đan Thành Tử lại lạnh lùng nói, nhưng hắn là đồ đệ của Sát Thiên Lý, Sát Thiên Lý vốn dĩ không phải người tốt, đồ đệ của hắn cũng không thể để sống.